đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Thời đại đẹp nhất nhảy dù đài Hồ Nam, lúc trước Trần Tinh Húc và Hồ Băng Khanh vì bộ phim này mà yêu nhau. Hiện tại hai người chia tay nên phim phát sóng sẽ khiến cả hai rất lúng túng, cũng sẽ không hỗ động quá nhiều đối với bên tuyên truyền phim. Đài Hồ Nam tiếp theo sẽ mời đoàn phim tuyên truyền trên Happy Cam, đoàn đội hai bên đều từ chối xuất hiện cùng chung khung hình. Nửa cuối năm nay rating phim chiếu trên Hồ Nam đều thê thảm, Mango TV độc quyền phát sóng, Người Phản Quang, Trần Tinh Húc, Trương Vũ Kiếm. Phim tiếp theo của Trần Tinh Húc hợp tác cùng Cái Nguyệt Hi, nội dung là phim hình sự trinh sát. Bành Tiểu Nhiễm có vài couple ổn định nhưng hiện tại cơ bản đều đã hủy bỏ rồi, ví dụ như couple với Trần Tinh Húc. Bành Tiểu Nhiễm không có chống lưng trong giới, cộng thêm việc cô ấy không phải diễn viên có xuất thân chính chuyên nên rất nhiều tài nguyên phim ảnh người khác không cần nữa mới đến tay cô ấy. Hiện giờ Bành Tiểu Nhiễm đã thành lập phòng làm việc riêng nhưng năng lực của đoàn đội có hạn. Vẫn không thể lấy được cho cô ấy những tài nguyên chất lượng, vì uống thuốc nên cơ thể Phùng Thiệu Phong bị phù lên. Kiểu béo phù thế này dù tập luyện cũng không giúp giảm cân được. Phùng Thiệu Phong đang quay bộ cổ trang cùng Bành Tiểu Nhiễm. Đoàn làm phim phải thêm cho anh ấy mấy lần bộ lọc, vì thế khi hai người đứng cạnh nhau hình ảnh không đồng nhất. Về chuyện này Bành Tiểu Nhiễm không nói gì nhưng trong lòng rất thất vọng về chất lượng bộ phim. Phim đề tài hiện thực của Triệu Lệ Dĩnh là thu âm ngay lúc quay, nên Triệu Lệ Dĩnh đã mướn giáo viên biểu diễn theo sát cô ấy cùng đi quay phim. Triệu Lệ Dĩnh lại hợp tác cùng Dior rồi. Đây là tài nguyên mà phía tư bản cô ấy mới tiếp cận được giới thiệu cho, để có thể đứng vững trong giới thời trang. Triệu Lệ Dĩnh đã đầu tư bất động sản ở chỗ nhà tư bản này, bìa eo tháng 1 có chút rắc rối, vốn dĩ đoàn đội Triệu Lệ Dĩnh đã bàn bạc ổn thỏa với bên tạp chí rồi. Nhưng mà Nghê Ni cũng muốn có bìa khai niên của eo, phía Nghê Ni có ý để Triệu Lệ Dĩnh chụp bản đặc biệt. Bởi vì nhân mạch mảng thời trang của Triệu Lệ Dĩnh không mạnh bằng Nghê Ni nên đành chịu lép vế, bộ phim khoa học viễn tưởng kia tạm thời chưa chọn được diễn viên. Các tin đồn hiện tại chủ yếu để cọ phim, tuy rằng nguyên tác rất hay nhưng khi đưa lên màn ảnh rộng vẫn cần một đạo diễn có năng lực rất cao mới được. Hình tượng nữ chính bộ này cũng khá, là một nhà khoa học nữ, chỉ là hiện tại Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang quay phim, các hoạt động khác cũng nhiều. Có nhận bộ kia hay không phải chờ thêm mới biết. Dreamer, Sở Kiều Truyện phần 2 cũng đang được chuẩn bị, nhưng đội hình diễn viên không phải là đội hình của phần 1. Dreamer, Hữu Phỉ đã thay đổi đội hình lồng tiếng rồi, lồng tiếng trong video trailer khác với lồng tiếng trong phim chính thức. Phim điện ảnh Cầu Trạng Tia Chớp bản quyền nằm trong tay Trần Tư Thành, nữ chính đang tiếp xúc Triệu Lệ Dĩnh, nhưng nam chính đã dự định chọn Lưu Hạo Nhiên. Triệu Lệ Dĩnh tham gia tối đa cũng chỉ có thể bình phiên với Lưu Hạo Nhiên. Cộng thêm phòng vé của phim 1 giờ về đến nhà do Lưu Hạo Nhiên đóng chính bị vùi dập giữa chợ. Triệu Lệ Dĩnh không nguyện ý phim điện ảnh tái xuất lại hợp tác bình phiên với Lưu Hạo Nhiên mà còn phải gánh thực tích phòng vé. Đoàn đội bây giờ vẫn chưa quyết định ký kết. Quan Hiểu Đồng và Triệu Lệ Dĩnh đều có quan hệ khá tốt với Trịnh Hiểu Long. Phía Quan Hiểu Đồng còn muốn nhân cơ hội gia nhập phe của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng từ trước tới nay tâm của Triệu Lệ Dĩnh chỉ đặt ở việc đóng phim, không hề có ý định đề bạt hậu bối. Mối quan hệ hợp tác giữa Triệu Lệ Dĩnh và Chính Ngọ sẽ không kết thúc nhanh như vậy, hai bên luôn hòa thuận vui vẻ với nhau. Hiện tại khi quay phim, Triệu Lệ Dĩnh đều chú trọng đội ngũ chế tác. Phim của Chính Ngọ có chất lượng khá cao, cũng là hạng mục đoạt giải lớn, cho nên nếu không có mâu thuẫn gì lớn, Triệu Lệ Dĩnh sẽ không kết thúc hợp tác với Chính Ngọ. Bộ phim cổ trang đại IP mà Nhiệt Ba nhận vốn dĩ là tìm Triệu Lệ Dĩnh nhưng cô đã từ chối. Hiện tại Triệu Lệ Dĩnh đang tiếp xúc bắt đầu Nam Kichika. Là Lưu Hòa Bình và Khổng Xanh đạo diễn hợp tác, xuất phẩm của Chính Ngọ Dương Quang, thành viên chế tác rất tốt. Ngoại trừ Triệu Lệ Dĩnh thì còn đoàn đội khác cũng tiếp xúc như Quan Hiểu Đồng. Có mấy chuyện chống lại Tiêu Chiến còn lên hot search nhưng đoàn đội của Tiêu Chiến cũng thông minh hơn, không phản hồi không tham dự vào. Gần đây cư dân mạng chú ý đến một anti-fan chống lại Tiêu Chiến trong một thời gian dài tên là Vương Phú Quý. Người này từng tung ra bản ghi chép nội bộ của Nhạc Hoa nên không ít người đoán rằng đây là nhân viên của Nhạc Hoa. Tiếp sau đó chính Vương Phú Quý đưa ra bản thanh minh nói mình không có liên quan gì tới Nhạc Hoa, đơn giản là một người không thích Tiêu Chiến. Người này cũng nói rằng, bản thân từng là fan Tiêu Chiến nhưng sau đó bị tổn thương mà chuyển sang làm anti-fan. Chính bản thân Nhạc Hoa cũng đưa ra văn bản thanh minh, nói những tin đồn trên mạng là vô căn cứ, Nhạc Hoa chưa từng nuôi người làm nhiệm vụ bên ngoài. Nhưng fan Tiêu Chiến không hài lòng với câu trả lời của Nhạc Hoa, dưới bình luận liên tiếp yêu cầu Nhạc Hoa kiện Vương Phú Quý để bảo vệ danh dự. Dựa vào phát ngôn chưa từng nuôi người làm nhiệm vụ bên ngoài của Nhạc Hoa, fan Tiêu Chiến đưa ra ảnh chụp màn hình thông báo tuyển dụng fan chuyên làm nhiệm vụ. Thanh minh, phản hắc mà kiểu fan có chức vụ và kiểu người được nuôi để làm nhiệm vụ về cơ bản giống nhau, đơn giản là đổi cách gọi mà thôi.
Tuy chuyện giữa Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đã kết thúc cả năm trời nhưng những chuyện phát sinh phía sau chưa từng chấm dứt, từng là anh em tốt. Nhưng bây giờ thay vì phát đường lại tặng nhau dao găm, nếu chuyện này là sự thật sẽ khiến rất nhiều fan couple đau lòng. Nói về fan có chức vụ thì nói thật hầu như công ty nào cũng nuôi mà thôi, ở cái thời đại này điều tiết được dư luận chính là nắm được lợi thế. Mỗi công ty đều cài rất nhiều người nằm vùng trên Weibo, đa bần, mấy cái rumor, lịch trình của nghệ sĩ, tài nguyên hay cả chuyện tình cảm hầu như được mấy người này cố ý tung ra, tự tung ra hoặc do đối thủ tung ra. Đây là việc nhà nhà đều làm nhưng nhà nhà không chịu nhận. Single của Tiêu Chiến đã sớm thu xong, ngoài ra MV ca khúc cũng đã quay xong. Dreamer, Dư Sinh xin hãy chỉ giáo nhiều hơn, năm sau mới phát sóng. Trong số các bộ phim truyền hình có sự tham gia của Tiêu Chiến, bộ phim cấp thiết nhất thực sự là Dư Sinh, suy cho cùng. Phim truyền hình hiện đại có chu kỳ ngắn và phải hợp thời, Lang Điện Hạ vốn đã có lịch chiếu từ lâu nhưng vì vấn đề của Tiêu Chiến mà bị hoãn đến quý 4 năm nay. Ngoài chuyện bộ phim nhảy dù phát sóng thì mọi hoạt động chiếu phim đang diễn ra bình thường. Đối với phim chiếu mạng mà nói, điều nhà sản xuất quan tâm không nằm ở danh tiếng mà chính là lượt xem. Lưu lượng của Tiêu Chiến lớn như vậy nên lượt xem không cần lo, tiền vẫn là kiếm đủ. Còn một nguyên nhân nữa là để tránh làn sóng phản đối Tiêu Chiến còn chưa dừng hẳn nên phía phát hành đã từ bỏ việc tuyên truyền. Thay vào đó công chiếu full các tập phim trên diện rộng. Đây là một kiểu thử nghiệm phát hành mới, cũng là để thử phản ứng của thị trường đối với Tiêu Chiến. Nếu các tín hiệu đều tích cực thì các bộ phim khác của Tiêu Chiến sẽ liên tiếp có lịch phát sóng thôi. Giải thưởng phim truyền hình lần thứ 5 năm 2020 do Weibo tổ chức mở cổng bình chọn online cho 3 hạng mục phim truyền hình phổ biến, vai nam phổ biến và vai nữ phổ biến. Trong công ty Hoan Thụy có Thành Nghị và Nhậm Gia Luân lọt vòng đề cử. Tranh giải là ông chủ của công ty, Khương Lỗi đương nhiên sẽ thể hiện sự ủng hộ cho hai diễn viên dưới trướng quản lý của mình bằng cách bình chọn cho họ. Phó Chủ tịch Hoan Thụy Khương Lỗi khoe trên Weibo rằng đã vote cho cả Thành Nghị và Nhậm Gia Luân ở hạng mục vai nam phim truyền hình phổ biến, mỗi ngày được vote 10 lần. Tuy nhiên, dân mạng phát hiện thực chất chỉ có lượt vote cho Thành Nghị của Khương Lỗi là thật, còn lượt vote cho Nhậm Gia Luân thực chất chỉ là copy paste lại nội dung bài đăng cũ và thay tác Thành Nghị thành Nhậm Gia Luân, tức là Khương Lỗi đã copy lại nội dung từ bài viết bình chọn Thành Nghị rồi chỉnh sửa lại thành tên Nhậm Gia Luân. Phiếu bầu cho Thành Nghị là thật, Nhậm Gia Luân thì không hề có, là ông chủ quản lý cho hai diễn viên nhưng lại tỏ ra thiên vị, người được kẻ không, khiến fan hâm mộ hai nhà bắt đầu gây tranh cãi. Fan Thành Nghị cho rằng thần tượng mình nằm không cũng trúng đạn, tự dưng lại bị chỉ trích, trong khi đó, phía Nhậm Gia Luân sợ rằng nam diễn viên sẽ chịu bất công, bạc đãi. Sau đó trạm phản hắc của Nhậm Gia Luân đã treo tài khoản Weibo của Khương Lỗi chỉ vì Khương Lỗi vote cho Thành Nghị mà không vote cho Nhậm Gia Luân. Đây không phải là lần đầu tiên công ty quản lý và ông chủ Khương Lỗi khiến Thành Nghị trở nên khốn khổ, khó xử. Trước đó, nam diễn viên mất rất nhiều fan hâm mộ và bị dư luận chỉ trích vì thái độ phũ phàng với bạn diễn viên Băng Nghiên. Nhiều người cho rằng sắc mặt khó coi của anh chàng tại buổi họp báo lưu ly hôm đó là do chỉ thị do phía Hoan Thụy yêu cầu nhằm tháo gỡ trói buộc couple giữa Thành Nghị và biên Băng Nghiên. Gần đây, bài viết tuyên chiến với fan couple từ phía công ty quản lý Thành Nghị cũng đã gây tranh cãi lớn, không những không thể xoa dịu tình hình mà còn khiến mọi chuyện trở nên căng thẳng hơn. Danh tiếng Thành Nghị đã tiêu cực nay còn thêm phần phản cảm, bị ghét bỏ.